Tưởng Mai, sao cô lại bất cẩn như vậy? Tiền cứu mạng của mẹ cũng làm mất được. Cô gái, cô làm sao vậy? Có cần tôi giúp gì không? Đại ca, anh có thấy một cái túi màu đen nào không? Bên trong đựng tiền cứu mạng của mẹ tôi. Cô khoan đừng khóc. Cô chắc chắn là đánh rơi ở gần đây chứ? Dạ phải. Vậy tôi giúp cô tìm. Cô đừng khóc. Cô tìm ở đây, tôi tìm ở bên này. Đừng khóc. Cô gái, trong túi của cô đựng bao nhiêu tiền vậy? 1.000 tệ. 1.000 tệ sao? Cũng không ít đâu. Một 1.000 tệ là tất cả tích góp của tôi rồi. Đưa cho bà ấy rồi. Các con tôi phải làm sao? Thôi kệ đi, cứu người là quan trọng. Cô gái, cô xem, có phải cái này không? Đúng là nó. Cô xem đi, cô xem thử. Đại ca, anh đúng là phúc tinh của tôi. Cảm ơn anh. Tay tôi bẩn lắm, thôi bỏ đi. Đã tìm thấy rồi, vậy mau về nhà đi. Tiền của tôi đều là tiền chẵn. Lẽ nào? Đại ca, Vương Tổng, hôm nay buổi giao lưu này đều là nam nữ độc thân đến tham dự. Sao anh lại dẫn cả phu nhân đến đây? Tôi không giống như các người. Tôi đến là để nâng đỡ thể diện cho Tưởng Tổng. Buổi giao lưu kết bạn do Tưởng Tổng tổ chức, đương nhiên phải có lão Vương nhà chúng tôi, đại diện hội đồng quản trị, đến kiểm tra rồi. Lỡ như cô ta tìm một người không ra gì, chẳng phải Tưởng thị xong đời rồi sao? Xem ra Vương Tổng đây là vì Tưởng thị mà đích thân ra tay đó. Tôi qua đó một lát. Giao lưu kết bạn gì chứ? Đây chẳng phải là xem mắt sao? Mấy cô nhóc này cũng không nói thật với tôi. Biết vậy đã không đến rồi. Tiên sinh, xin chào, có thể làm quen không? Thôi vậy, con gái cũng có lòng tốt, ứng phó một chút vậy. Xin chào. Thẩm Quốc Lương. Trần Lệ Hà. Tôi còn tưởng mình nhận nhầm người, hóa ra thật sự là anh. Trần phu nhân, hai người quen nhau sao? Đâu chỉ là quen, hơn nữa chúng tôi còn rất thân nữa đấy, đúng không? Đúng vậy, chúng tôi rất thân. Tôi thật không ngờ bà lại ở đây. Tôi còn muốn hỏi anh đấy, hôm nay ở đây tập trung toàn là danh gia vọng tộc. Một kẻ nhặt rác như anh sao lại trà trộn vào được đây? Đương nhiên là tôi được mời đến. Ai không có mắt mà lại mời anh đến đây chứ? Chuyện này chẳng phải rất rõ ràng sao? Là Tưởng thị mời tôi đến. Thôi đi Thẩm Quốc Lương, đã bao nhiêu năm rồi anh vẫn giữ cái thói hay nói khoác lác. Anh có thể lừa được người khác, nhưng không lừa được tôi đâu. Mọi người đến xem này, có một tên rác rưởi trà trộn vào đây. Trần Lệ Hà, cô muốn làm gì? Để tôi xem là ai chọc phu nhân của tôi không vui. Ông xã, anh ta tên là Thẩm Quốc Lương, là một tên hạ đẳng nhặt rác. Hạ đẳng? Tôi thật là mù mắt rồi.
Còn tưởng anh ta là một vị tiên sinh có danh phận gì đó. Nghĩ thôi đã thấy ghê tởm. Cái hội liên hoan của Tưởng thị này sao lại có thể để một kẻ hạ đẳng trà trộn vào đây? Thật là quá đáng. Trần Lệ Hà, tại sao cô lại phỉ báng tôi trước mặt mọi người? Tôi nói sai sao? Tôi đây gọi là phỉ báng sao? Anh nhìn lại anh xem, ăn mặc cái kiểu nghèo nàn đó, anh căn bản là không xứng xuất hiện ở đây. Người đâu? Lôi cái thứ hạ đẳng hèn hạ này ra ngoài cho tôi, đừng để nó làm bẩn sàn nhà của Tưởng thị tôi. Tôi đã nói rồi, tôi được Tưởng thị mời đến. Nếu như đuổi tôi ra ngoài, các người không sợ gánh không nổi hậu quả sao? Nực cười. Tôi là cổ đông của Tưởng thị. Trong danh sách khách mời hôm nay hoàn toàn không có tên anh. Đừng nói chỉ đến việc mời một kẻ hạ đẳng như anh. Tôi hiểu rồi. Chắc chắn là anh nhặt rác ở ngoài cổng. Nghe nói ở đây sẽ tụ tập những người nổi tiếng quyền quý, anh liền lén lút trà trộn vào, muốn tìm một bà vợ giàu có để đổi đời đúng không? Đúng là cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Không tự soi gương xem lại mình đi. Đã lớn tuổi như vậy rồi, không biết xấu hổ. Tưởng rằng mấy bà giàu có sẽ để ý đến anh chắc. Người ta thích anh ở điểm nào? Thích anh không tắm rửa, hay là thích anh có trợ cấp xã hội hả? Thẩm Quốc Lương, nể tình trước đây chúng ta có chút giao tình. Tôi khuyên anh đó mau cút khỏi đây đi. Nghe nói lát nữa Tưởng tổng của tập đoàn Tưởng thị sắp đến rồi đó. Cái loại rác rưởi như anh làm bẩn mắt của cô ấy, coi chừng mất mạng đó. Trần Lệ Hà, sao cô lại quen biết cái loại đàn ông hạ đẳng này vậy? Tại sao lại không thể quen biết? Bởi vì cô ta là vợ cũ của tôi. Còn tưởng Trần phu nhân xuất thân từ gia đình hào môn lắm cơ. Không ngờ chồng cũ lại là một kẻ nhặt rác. Thì ra anh ta là anh chồng trước của vợ Vương tổng. Cái thân phận thấp hèn như anh ta sao xứng đáng để tôi gọi một tiếng anh? Trần Lệ Hà, cô giải thích rõ ràng cho tôi, rốt cuộc là chuyện gì đây? Thẩm Quốc Lương, sao anh có thể sỉ nhục tôi như vậy? Tôi chỉ là ăn miếng trả miếng thôi. Cô chế nhạo tôi thấp hèn. Cô đừng quên rằng cô cũng từng là một người bình thường không có gì trong tay. Chồng, anh ngàn vạn lần đừng nghe anh ta nói. Lúc đó em cũng bị anh ta lừa gạt đó chứ. Lúc đó em còn nhỏ dại. Thẩm Quốc Lương nói với em rằng anh ta là người mở công ty. Anh ta nói sẽ cùng em sống cả đời, sẽ cho em hạnh phúc. Kết quả sau khi kết hôn rồi, em mới biết anh ta là một kẻ nhặt rác. Nhặt rác thì sao chứ? Nhặt rác cũng là công việc vinh quang, có gì mà phải xấu hổ. Điều đáng ghét hơn là hắn ta ngày nào cũng giày vò em, đánh em, chửi em, thậm chí còn không cho em một bữa ăn no. Em vất vả lắm mới trốn thoát khỏi ma chảo của hắn ta. Em cũng là một người khổ mạnh mà. Trần Lệ Hà, cô nói bậy. Rõ ràng là do cô ham hư vinh, chạy theo gã đàn ông xấu xa đó, bỏ mặc tôi và con. Cái gì? Hai người còn có con sao? Chồng ơi, không phải, là con hoang của hắn và người khác. Nhất định bắt tôi nuôi. Trần phu nhân cũng là một người khổ mạnh. Chẳng trách Trần phu nhân thấy hắn ta lại có phản ứng lớn như vậy. Hai người tốt nhất là phân rõ sự thật rồi hãy nói, kẻo lại hối hận. Hối hận? Tôi cho anh hối hận vì đến đây trước. Người đâu? Bắt lấy cho tôi. Tôi xem ai dám động vào tôi. Tôi nói cho anh biết, quá khứ của Lệ Hà dù có là sỉ nhục thì cũng là chuyện của hai vợ chồng chúng tôi. Hôm nay anh dám sỉ nhục cô ấy trước mặt mọi người, tuyệt đối không được. Quỳ xuống xin lỗi. Anh còn chưa có tư cách để tôi quỳ, còn dám cãi cứng. Tôi bảo anh quỳ xuống. Quỳ xuống cho tôi. Dừng tay. Ba không sao chứ? Ba không sao. Ai làm chuyện này? Nói.
Thẩm tiên sinh, anh không sao chứ? The film was translated and narrated by M Media. Là anh. Người lại từ đâu chạy tới vậy? Đồ con hoang. Câm miệng. Ngay cả ta mà ngươi cũng không nhận ra sao? Ngươi chính là đứa con hoang của Thẩm Quốc Lương. Phải. Không ngờ hôm nay ta lại tới đây đúng chứ? Cô bé, ta bây giờ chính là phu nhân của Vương Tổng, thuộc tập đoàn Tưởng Thị, là người ngươi không thể đắc tội. Ta khuyên ngươi nếu biết điều thì mau chóng quỳ xuống xin lỗi ta đi. Biết đâu ta còn có thể tha cho ngươi một con đường sống. Dựa vào cái gì mà mày đánh tao? Cái tát này là đánh bà không biết liêm sỉ, trước mặt mọi người làm nhục ba tôi. Cái tát này là đánh bà chê nghèo yêu giàu, vứt chồng bỏ con. Cái tát này là đánh bà tâm địa độc ác, đảo trắng thay đen, trước mặt mọi người phỉ báng vu khống thanh danh của cha tôi. Lão Vương, mụ điên kia, ngươi dám ở địa bàn của Tưởng Thị ta làm loạn gây sự, xem ta thu thập ngươi thế nào. Lão Vương, ngươi thân là cổ đông của tập đoàn Tưởng Thị, ở đây lớn tiếng ồn ào, còn thấy mất mặt chưa đủ sao? Tưởng Tổng, cô cũng thấy rồi đấy. Bọn họ ở Tưởng Thị chúng ta tự tung tự tác, đây là không để Tưởng Thị của cô vào trong mắt đấy. Ta tuyệt đối không cho phép loại chuyện này xảy ra. Phải đó, Tưởng Tổng, người cầm đầu là cái tên hạ đẳng nhặt rác kia, bây giờ còn dẫn theo con gái ở đây đánh người, ăn nói ngông cuồng. Nếu không nghiêm trị, khó mà giữ được thể diện của Tưởng Thị. Vừa nãy anh nói Thẩm tiên sinh là thứ hạ đẳng nhặt rác. Không sai, hắn chính là một kẻ nhặt rác, thứ phế vật. Cô ngàn vạn lần đừng để hắn lừa gạt. Bây giờ tôi sẽ kêu người ném hắn ra ngoài. Người đâu? Đủ rồi. Thẩm tiên sinh là khách quý, tôi mời đến, tôi xem ai còn ý kiến gì. Sao có thể như vậy? Tưởng Tổng, hắn không phải là một kẻ nhặt rác sao? Đúng vậy, Tưởng Tổng, hắn chỉ là một tên nhặt rác hạ tiện. Sao hắn có thể là khách quý cô mời đến chứ? Tưởng Tổng, có khi nào bà bị hắn lừa rồi không? Tưởng Tổng, nhìn bộ dạng nghèo hèn của hắn kia, sao có thể là khách quý được chứ? Lão Vương, bình thường tôi dạy ông đánh giá người qua vẻ bề ngoài vậy sao? Sự thật mà, hắn là chồng cũ của vợ tôi, cô ta có tiếng nói nhất. Tưởng Tổng, đúng vậy. Lúc tôi quen hắn ta đã là người nhặt rác rồi. Tôi tận mắt nhìn thấy. Chuyện này còn giả được sao? Cô còn dám ăn nói lung tung. Cô có tin không? Tôi vả mồm cô. Còn có con này, con nhỏ nhà quê này cũng là Thẩm Quốc Lương, nuôi lớn bằng nghề nhặt rác đấy. Không tin, cô bảo nó tự nói xem. Có phải vậy không? Tưởng Tổng, ba chị em gái chúng tôi đúng là được cha tôi nuôi lớn bằng nghề thu mua phế liệu. Nhưng chuyện này ở Giang Đô quốc tế mà nói không phải là bí mật gì. Tôi cũng biết Giang Đô quốc tế là khởi nghiệp từ tài nguyên tái sinh. Tưởng Tổng, ngài không thể tin những gì họ nói được. Họ nói không có bằng chứng. Họ chính là một lũ lừa đảo. Tưởng Tổng, từ khi Tưởng Thị khởi nghiệp, tôi vẫn luôn đi theo bà. Tôi cũng là vì bà suy nghĩ. Ngàn vạn lần không thể bị bọn họ lừa. Tôi từ rất sớm đã quen biết Thẩm tiên sinh. Tôi không tin ông ấy là người xấu như các người nói. Biết người biết mặt khó biết lòng mà. Vị quý phu nhân vừa nãy còn coi người này là quý nhân, muốn kết giao đấy. Thật không thể trách tôi mắt mù. Con người ông ta quá biết ngụy trang. Tôi còn tưởng ông ta là lão tổng của tập đoàn nào chứ. Cho nên Tưởng Tổng ơi, hắn ta đây là đang ngụy trang. Bà là người tinh tường, bà chắc chắn sẽ không tin đâu. Anh cũng chỉ là nghe ngóng ngoài đường thôi mà. Chẳng lẽ anh chưa từng nghĩ hỏi thân phận của anh ta sao? Anh ta có thân phận gì chứ? Giai Mẫn, cô nói cho họ biết. Các người có biết Giang Đô quốc tế không? Đương nhiên, đó là ông trùm thương mại số 1 đại hạ. Sao vậy? Biết là tốt rồi. Vậy các người có biết vị đang đứng trước mặt các người, người mà các người nói là nhặt rác ấy, chính là
lão chủ tịch của Giang Đô Quốc tế, Thẩm Quốc Lương. Hắn ta, lão chủ tịch. Tôi có nghe nói lão chủ tịch của Giang Đô Quốc tế sẽ đến. Nhìn thế nào cũng không giống hắn ta. Sao dám mạo danh lão chủ tịch của Giang Đô Quốc tế? Nếu như bị vị đại nhân vật kia biết được thì ngày tàn của lão già nhà ngươi không còn xa đâu. Tưởng tổng, bà nghe xem, có nực cười không cơ chứ? Tập đoàn Giang Đô Quốc tế, đó là sự tồn tại đến mức nào? Tất cả những người ở đây đều sẽ không tin đâu. Các người biết không, các người nói ra những lời như vậy sẽ có hậu quả gì không? Giả vờ, tiếp tục giả vờ đi. Cô nhìn xem Tưởng tổng bị các người chọc tức đến mức đều đã không nói nên lời rồi. Tôi xem các người còn muốn diễn đến bao giờ. Tại sao tôi phải giả vờ trước mặt cô? Thì đương nhiên là thấy bây giờ tôi sống những ngày tốt đẹp, tìm được một người chồng tốt. Ghen tị chứ gì? Tôi sẽ ghen tị với cô. Không thì sao? Ai ở đây mà không biết vị lão chủ tịch của Giang Đô Quốc tế đó là người sống ẩn dật, bình thường một lòng bận rộn với những việc làm ăn. Số người từng gặp ông ta cực kỳ ít. Điểm này cô nói đúng. Vậy thì sao? Vậy nên anh mới mạo danh thân phận của hắn đi khắp nơi lừa gạt chứ gì? Quan trọng hơn là muốn cho tôi một đòn đánh. Nhưng tôi sẽ không mắc mưu của anh đâu. Trần Lệ Hà, cái thói tự cho mình là đúng của cô sao mà vẫn không thay đổi chút nào vậy? Thẩm Quốc Lương, anh bớt ở đó mà làm bộ làm tịch đi. Anh không có tư cách dạy đời tôi. Thẩm Quốc Lương, đúng không? Tôi thấy là anh bị vạch trần, nói không nên lời rồi chứ gì. Nhân lúc vị đại nhân vật của Giang Đô Quốc tế còn chưa đến, mau cút đi cho khuất mắt. Đừng liên lụy đến tập đoàn Tưởng thị của chúng tôi. Cầm miệng đi. Anh ta chính là lão chủ tịch của Giang Đô Quốc tế. Tưởng tổng, chuyện này không thể nào. Sao? Lời tôi nói cũng không tin nữa rồi. Bà nói gì? Chúng tôi chắc chắn tin. Chỉ là chuyện này thôi. Anh ta tuyệt đối không thể. Bà vẫn chưa hiểu rõ. Chắc chắn bà bị lừa rồi. Đúng vậy Tưởng tổng. Lúc tôi đi theo anh ta chỉ là một kẻ nhu nhược, vĩnh viễn đều là một kẻ hạ đẳng bị người ta ức hiếp. Là vì ba tôi, ông ấy có tố chất. Bây giờ thì sao? Vẫn không phải là kẻ nhu nhược, chịu thiệt thòi không dám phản kích sao? Đó là vì ba tôi thân phận cao quý, không thèm so đo tính toán với đám ô hợp các người từng ly từng tí. Thôi đi cô bé, đừng cứ tự lừa dối mình nữa được không? Trên đời này ai cũng có khả năng phất lên sau một đêm, duy chỉ có Thẩm Quốc Lương là không thể. Bởi vì anh ta không xứng. Đúng, là tôi không xứng. Mọi người đều nghe thấy rồi chứ. Cuối cùng anh ta cũng thừa nhận anh ta là giả mạo rồi. Trần Lệ Hà, trong những ngày tháng của tôi và cô, thật sự là tôi đã không thể cho cô một cuộc sống hạnh phúc. Tôi xin lỗi cô. Biết vậy là tốt. Sở dĩ tôi phải bất đắc dĩ trở thành một kẻ đi nhặt rác, hoàn toàn là nhờ phúc của cô đấy. Nghĩ lại năm xưa, cô cũng hết tiền tiết kiệm của gia đình, bỏ lại tôi và con cái, rồi theo gã đàn ông hoang kia bỏ trốn. Tôi đã nói gì cô chưa? Anh nói bậy. Sao? Câu chuyện do cô bịa ra thì có thể bi thảm động lòng người, còn sự thật tôi nói ra lại là dối trá đầy dẫy sao? Tại sao? Anh là chồng cô ta đúng không? Thẩm Quốc Lương, anh im miệng cho tôi. Anh có ý gì? Tôi và Lệ Hà đã bên nhau 3 năm rồi. Đương nhiên là người chồng hợp pháp của cô ấy. Những năm này, cô ta có từng nói với anh, cô ta 3 năm trước đã ngủ với bao nhiêu thằng đàn ông chưa? 2 tiểu đội hay là một trung đội? Tự mình suy nghĩ đi. Thẩm Quốc Lương, anh im miệng cho tôi. Sao? Cô dám làm mà không dám để người khác nói sao? Sở dĩ cô ta không rời bỏ anh là bởi vì trong túi anh vẫn còn mấy đồng tiền thối mà thôi. Thẩm Quốc Lương, tôi liều mạng với anh.
Cô còn chê tôi chưa đủ mất mặt sao? Làm loạn đủ chưa? Tưởng thị vẫn luôn có giao dịch thương mại với Giang Đô Quốc tế, cũng luôn do đích thân tôi tiếp xúc. Thẩm Giai Mẫn chính là tổng giám đốc đương nhiệm của Giang Đô Quốc tế. Chẳng lẽ tôi lại nhận nhầm? Tưởng tổng, nếu bà đã nói vậy, chắc chắn là chúng tôi tin bà rồi. Xem ra tôi vẫn có mắt nhìn người. Đã để ý tới Thẩm tiên sinh. Không, là khí chất của Thẩm tiên sinh tốt. Xin lỗi, Thẩm tiên sinh, mạo phạm đến ngài, thật sự là tội lỗi. Là tôi có mắt như mù. Tôi xin tạ tội với ngài. Ngài ngàn vạn lần đừng đem tội trút lên tập đoàn Tưởng thị. Được rồi, coi như anh còn chút lương chi. Thẩm tiên sinh, lão Vương là cấp dưới lâu năm của tôi. Tuy rằng con người có chút lỗ mãng, nhưng vẫn luôn là trung thần một lòng vì tập đoàn. Vương tiên sinh, tâm tư của anh dành cho Tưởng thị thật sự rất tuyệt vời. Nhưng anh cũng phải nhìn rõ người nằm bên cạnh mình. Cảm ơn Thẩm tiên sinh đã nhắc nhở. Tôi về sẽ ly hôn với cô ta. Được thôi, tôi còn chẳng muốn sống với anh nữa đâu. Đi ngay đi. Quốc Lương, anh xem hiểu lầm này. Lúc trước tôi đã nói anh có tiền đồ mà. Quả nhiên không sai. Hình như vừa nãy cô nói tôi là một tên phế vật. Chẳng phải là để tạo áp lực cho anh sao? Nếu không thì bây giờ anh cũng sẽ không ra sức vươn lên, trở thành người giàu nhất rồi. Tôi là người giàu nhất thì có liên quan gì đến cô? Đương nhiên là có liên quan rồi. Tôi là vợ của anh mà. Chú ý cách dùng từ của cô. Là vợ cũ. Vợ cũ cũng là vợ mà. Tục ngữ có câu, một ngày là vợ chồng, 100 ngày là ân nghĩa. Dù sao thì chúng ta cũng có tình cảm mà. Tình cảm vào cái khoảnh khắc cô cuỗm tiền đi thì đã không còn nữa rồi. Quốc Lương, chẳng phải đó là hiểu lầm sao? Hóa giải được hiểu lầm này thì sẽ tốt đẹp mà. Chẳng có hiểu lầm gì cả. Chúng ta vốn dĩ chẳng ai nợ ai, đều đã lớn tuổi cả rồi. Có thể để cho mình chút mặt mũi được không? Quốc Lương, em không cần tôn nghiêm. Em muốn về nhà với anh. Trần phu nhân này thay đổi sắc mặt nhanh thật đấy. Vừa nãy còn mắng người ta, bây giờ lại quỳ trên đất liếm giày. Đừng nói nữa. Vương tổng bây giờ hận không thể phá tan cả phòng. Tôi thật là mù mắt rồi. Lại để ý đến loại tiện nhân như cô. Cút ngay về cho tôi. Họ Vương kia, bây giờ tôi với ông không còn quan hệ gì nữa. Đừng động vào tôi. Quốc Lương, em biết em sai rồi. Em xin anh tha thứ cho em. Em về nhất định sẽ cố gắng chăm sóc anh và con. Có được không? Vì tiền tài mà cô có thể làm đến mức không có giới hạn như vậy. Sao tôi có thể bắt đầu lại với loại người như cô chứ? Cô tỉnh lại đi. Quốc Lương, em biết em sai rồi. Em sửa. Em đã cắt đứt quan hệ với cái thằng họ Vương kia rồi. Sau này em sẽ không bao giờ như vậy nữa. Em cầu xin anh tha thứ cho em. Chúng ta làm lại từ đầu, có được không? Quốc Lương. Trần Lệ Hà, tôi hỏi cô, nếu tôi không phải là lão chủ tịch của Giang Đô Quốc tế, cô còn như vậy không buông tha mà cầu xin tôi sao? Quốc Lương, anh chính là lão chủ tịch của tập đoàn Giang Đô. Anh đừng có gạt tôi. Cô thu lại cái vẻ giả tạo đó đi, khiến tôi thấy ghê tởm. Người đâu? Đưa con điên này đi cho tôi. Đừng đụng vào tôi. Tôi không đi. Quốc Lương, em sai rồi. Em tự đánh mình. Em sẽ tự đánh mình. Em cầu xin anh tha thứ cho em. Quốc Lương, em thật sự sai rồi. Quốc Lương, đưa cô ta đi. Quốc Lương, em sai rồi. Quốc Lương. Tưởng tổng, Chủ tịch Thẩm mạo phạm rồi. Giao cho tôi xử lý. Tưởng tổng, thật ngại quá, để cô chê cười rồi.
Thẩm tiên sinh, sao lại nói vậy? Bây giờ, có phải nên nói chuyện của chúng ta rồi không? Buổi gặp mặt hôm nay, vốn dĩ tôi định là để mọi người tăng thêm chút tình cảm, nhưng lại xảy ra một chút trục trặc nhỏ. Hy vọng là không ảnh hưởng đến nhã hứng của mọi người. Buổi gặp mặt tiếp tục bắt đầu. Cảm ơn Tưởng tổng. Thưa ông Thẩm, nói chuyện của chúng ta đi. Chuyện của chúng ta. Giải Mẫn, sao vậy? Con không nói với ba con sao? Con nói rồi. Ba, Tưởng tổng chính là người mà con nói muốn giới thiệu cho ba để gặp mặt đó. Cái này sao dám chứ? Người ta Tưởng tổng là phu nhân xinh đẹp, ba làm sao có thể xứng với chứ? Thẩm tiên sinh, anh cứ coi như cho tôi một cơ hội trả ân tình cho anh. Cái gì? Mọi người quen nhau sao? Chuyện từ rất lâu rồi. Một lần gặp mặt thôi. Ba không nói cho con biết. Tuy chỉ là một lần gặp mặt, nhưng đã thay đổi vận mệnh của tôi. Tôi vẫn luôn rất cảm kích anh. Nhưng mà quá khứ của tôi cũng rất tồi tệ. Thứ mà tôi luôn coi trọng là nhân phẩm của một con người. Anh hùng không hỏi xuất thân, quá khứ thì sao chứ? Anh cứ cho tôi một câu trả lời đi. Được hay không được đây? Được. Quá được luôn. Chư vị, Tưởng mai tôi tuyên bố buổi gặp mặt hôm nay đã sinh ra cặp đôi đầu tiên, chính là tôi và Thẩm tiên sinh. Chúc mừng Tưởng tổng. Chúc mừng chủ tịch. Tưởng tổng và ông Thẩm môn đăng hộ đối, chắc chắn là lương duyên. Mọi người nên thể hiện chút gì đó sao? Hôn một cái đi. Hôn một cái. Có phải là hơi nhanh quá không? Đều lớn tuổi cả rồi, chúng tôi vẫn nên ôm một cái thôi. Thẩm Quốc Lương, người sáng lập tập đoàn Giang Đô Quốc tế. Đến đây thôi, để ta tự đi bộ về. Chủ tịch, không hay lắm. Thư ký Lâm, thư ký của Thẩm Quốc Lương. Ngài tay trắng làm nên sự nghiệp, sáng lập ra Giang Đô Quốc tế, giờ đã là tập đoàn thương mại đứng đầu đại hạ rồi. Ngài lại càng là người giàu có nhất. Này vinh quy bái tổ, đáng lẽ chúng tôi phải vinh dự đưa ngài đến tận cửa mới phải. Thư ký Lâm, cô phải nhớ kỹ, thành công là kết quả của sự nỗ lực, không phải là thứ để khoe khoang. Hơn nữa, tôi mang thân phận về làng, người nhà của tôi và bà con chắc chắn sẽ không thoải mái. Vâng, tôi hiểu rồi. Thế quà của con gái Giai Giai đưa cho tôi đâu? Về đi. Vâng. Nhà mới của Thẩm gia. Chúc mừng thím nha. Được, cảm ơn. Mau vào. Thím này, nhà mới xây xong, sau này cháu phải đến thường xuyên mới được. Đúng đó. Thím ơi, nhà mới xây đẹp quá. Tốt. Thím ơi, thím xem xe của ai kia. Chắc là con trai tôi về rồi. Nhanh, đốt pháo thôi. Thẩm lão nhị, con trai thứ hai của Thẩm gia. Mẹ, mau nhìn kìa, đấy là thằng thứ hai nhà tôi, mở công ty rồi, cũng là ông chủ nhỏ. Vợ nó lại còn là công chức nữa chứ. Tốt quá đi. Mẹ, con về rồi, đến sưởi ấm nhà cho mẹ đây. Tốt, mẹ, con dâu thứ của Thẩm gia. Con mang đến cho mẹ nhân sâm rừng mà mẹ thích nhất đây. Đây là nhân sâm 100 năm của chính phẩm đường đấy. Đại bổ luôn, vẫn là con dâu thương tôi nhất. Mau, vào nhà thôi. Thím thật có phúc quá đi. Thẩm lão tam, con trai thứ ba Thẩm gia. Mẹ,
Đấy là thằng thứ ba nhà tôi, là quản lý cấp cao của Bill was Giang Đô quốc tế đấy. translated and Kiếm còn nhiều hơn cả thằng thứ hai. Với căn nhà mới này, con chuẩn bị lắp cho mẹ những thiết bị hiện đại thông minh để mẹ hưởng phúc cho sướng. Được, con dâu út của Thẩm gia. Mẹ, đây là Tây Dương Sâm để hiếu kính mẹ. Đây là con bỏ tiền mua ở nước ngoài đấy. Tốt, để mẹ sống lâu trăm tuổi. Tốt, mẹ thích. Mau vào nhà đi. Thím này, hôm nay ngày vui lớn thế này, thằng cả nhà thím, Thẩm Quốc Lương, lại không về sao? Đừng nhắc đến cái thứ bỏ đi ấy. Về đây, tôi sẽ phế chân nó. Mẹ, con về rồi đây. Vừa nhắc Tào Tháo đến. Đây chẳng phải con trai lớn của mẹ về rồi sao? Sao mày lại về? Mẹ, con về thăm mẹ. Con bất hiếu, lần này con về sẽ không đi nữa đâu, để phụng dưỡng mẹ. Phụng dưỡng tôi? Để tôi xem. Đây là nhớ đến tiền dưỡng già của tôi chứ gì. Định ăn bám hả ta? Sao lại thế được mẹ? Chỉ có mình mày về thôi sao? Ba đứa cháu gái của mẹ bận công việc lắm, nhưng đã hứa với con rồi, hôm nay nhất định sẽ đến thăm mẹ. Đừng nhắc đến ba con nhỏ đó. Chúng nó có công việc gì chính đáng đâu. Tốt nhất là đừng có đứa nào về để tôi phải trướng mắt. Thằng Thẩm Quốc Lương này là đứa có trình độ học vấn thấp nhất nhà họ Thẩm. Thứ nó nuôi dạy ra thì ra cái dạng gì chứ? Đúng đấy, về đến thôn mà đến cái xe đưa đón cũng không có. Chắc là về khóc lóc kể khổ thôi. Thôi được rồi, mau vào nhà đi. Vừa về đã làm tôi mất mặt rồi. Mẹ, đây là cháu gái dai dai của mẹ, đặc biệt chuẩn bị quà cho mẹ đấy. Chúc mẹ mãi trẻ đẹp, luôn tươi trẻ. Thằng con thứ hai của mẹ biếu mẹ, một củ sâm núi trăm năm chính hiệu của chính phẩm đường. Thằng con út của mẹ biếu mẹ, Tây Dương Sâm quý giá. Toàn là những thứ đáng giá thôi. Mày mang cái túi ni lon rách này đến lừa bà đây hả? Mày lôi được gì hay ho từ nó ra chắc? Mẹ, mở ra xem đi đã. Chắc chắn là đồ tốt đấy. Quốc Lương về rồi sao? Vương Song Trí, cậu của Thẩm Quốc Lương. Cậu. Em gái, Quốc Lương khó khăn lắm mới về được một chuyến, em đừng có trách nó nữa. Nghe anh một câu, chúng ta vào nhà trước đã được không? Cậu, dạo này sức khỏe thế nào? Tốt. Càng ngày càng đẹp trai ra đấy. Đâu có. Đi thôi cậu. Đi. Vào nhà, nào. Đây là cháu ngoại lớn của tôi, lễ của Thẩm Quốc Lương đây. Ghi vào. Cậu ơi, Quốc Lương, đi thôi con. Cái thứ rác rưởi gì thế này, đem bán phế liệu đi. Quốc Lương, con đừng trách mẹ con, nó đều bị chúng ta nuông chiều hư rồi. Già rồi, lại thích dở thói trẻ con. Hôm nay là ngày tân gia, ngày đại hỷ. Con đừng cãi nhau với nó, thuận theo nó là không sao cả. Con biết rồi, cậu, đó là mẹ con. Con sao có thể trách bà ấy được chứ? Đây không phải là người nhặt rác sao? Anh cả cũng về rồi đấy hả? Con nói gì vậy? Nói chuyện với anh trai cho tử tế vào. Không sao, cậu đi xem cơm nước chín chưa? Nói chuyện vui vẻ nhé. Thằng 2, thằng 3, lâu rồi không gặp. Biệt lai vô dạng. Anh cả, anh thật là có ý tứ. Tưởng rằng ở thành phố mấy ngày là mình thành người thượng đẳng rồi. Đúng vậy, anh còn dùng cả thành ngữ nữa cơ đấy. Hai anh em chúng tôi đây này đã từng trải sự đời rồi đấy. Đừng có mà ra vẻ ta đây với tôi. Đều tại anh cả, bình thường quen miệng nói vậy rồi. Nếu như các cậu nghe không thoải mái, tôi sửa ngay. Đều là người một nhà cả, sao lại đứng ngoài này nói chuyện thế? Mau vào nhà, nói chuyện với mẹ đi. Con đó, đừng đi theo. Đi đi, mang lễ vật của bà con, đem bày hết lên trên bàn cao cho tôi, cho mọi người xem một chút. Mẹ, con nhiều năm không về, muốn ở bên mẹ nói chuyện nhiều hơn. Mấy món quà đó, lát nữa con và thằng 2, thằng 3 cùng nhau chuyển, rất nhanh sẽ xong thôi. Con có biết thằng 2, thằng 3 kiếm được bao nhiêu tiền không? Con còn muốn sai bảo bọn nó làm việc sao? Thằng 2 nó có bằng cấp đàng hoàng, bây giờ là ông chủ nhỏ rồi. Người ta thằng 3 là cấp cao của công ty niêm yết, lương năm cả triệu tệ, ai mà không giỏi hơn con. Hơn nữa, anh là anh cả, việc đương nhiên là anh phải làm rồi. Đúng vậy đó, mau đi khuân đồ đi. Bảo con làm chút việc, con đã cằn nhằn rồi. Cái nhà này chẳng nhờ vả được gì ở con cả.
Con đó không muốn khuân thì về đi. Đừng có mà ở đây làm vướng chân mẹ. Được, mẹ. Nếu mẹ đã nói vậy, vậy con đi làm. Nhưng mà thằng hai, thằng ba này, mẹ cũng không thể cứ chiều mãi được. Mày thích làm hay không thì tùy. Đi thôi. Anh cả, anh đúng là đáng đời. Mừng tân gia. Để tôi xem ai dám. Tránh ra. Đây là ai vậy? Khí thế lớn vậy. Cô nhìn người đứng giữa kia kia, chẳng phải là đệ nhất nữ minh tinh đại hạ Thẩm Giai Hân sao? Ba. Các người lại dám bất kính với ba tôi. Ba không sao chứ? Ba không sao. Tôi nói cho các người biết, hôm nay có một người tính một người. Tôi sẽ vạch trần các người, cho tất cả cùng xem bộ mặt ghê tởm của các người. Quốc Lương, đây là ba đứa con gái của con sao? Đúng vậy. Các con, đến gọi ông cậu đi. Ông cậu. Đứa nào đứa nấy đều xinh đẹp như băng tuyết. Băng tuyết xinh đẹp cái gì? Chính là ba đứa vô giáo dục. Con nha đầu hoang, đến nhà tôi không hành lễ thì cũng thôi đi, vừa vào cửa đã đánh người. Các người còn có thiên lý không vậy? Mụ đàn bà điên này là làm cái gì vậy? Láo xược. Mày lại dám gọi bà nội mày là mụ đàn bà điên, có phải mày muốn ăn đòn không? Lật trời rồi, tao là bà nội mày, mày còn dám mắng tao? Bà nội. Bà ấy là bà nội của các con. Không thể nào. Bà nội của con phải là một người hiền từ mới đúng. Sao có thể là bà già điên trước mắt này chứ? Các người có bị điên không vậy? Thẩm Quốc Lương, đây chính là ba đứa con hoang mà anh nói đó sao? Thật là có loại ba nào thì có loại con đó. Cút hết ra ngoài cho tôi. Các người sỉ nhục ba tôi trước mặt mọi người như vậy, còn muốn một câu nói là muốn chúng tôi rời đi. Có chuyện dễ dàng như vậy sao? Hôm nay các người sỉ nhục ba tôi như thế nào, tôi sẽ bắt các người trả lại hết. Chúng tôi có sỉ nhục ông ta đâu. Là người này già rồi còn không nên nết, tự mình chuốc lấy nhục nhã. Đúng vậy, con gái của kẻ lừa đảo còn có thể làm nên trò trống gì? Các người không quen biết chị cả của tôi và em út thì cũng thôi đi, chẳng lẽ không quen biết tôi sao? Các người nghĩ tôi không có khả năng lật trời lên chắc? Thôi đi. Nhị tiểu thư của Thẩm Quốc Lương là đại minh tinh đó. Bọn tiểu dân chúng ta đấu không lại người ta đâu. Đúng vậy, các người đều là người một nhà, có gì thì nói chuyện cho đàng hoàng là được mà. Đại minh tinh thì sao chứ? Đại minh tinh thì giỏi diễn kịch nhất. Tôi thấy đám vệ sĩ mà hôm nay cô mời đến đều là đến để diễn kịch với cô, hù dọa chúng tôi thôi. Mọi người không cần phải sợ bọn họ. Đúng vậy, bọn họ vừa vào đã đẩy người rồi. Mọi người vạch trần cô ta đi. Bọn họ để ý nhất là danh tiếng đó. Nhanh, lấy điện thoại ra. Thế nào? Sợ rồi chứ gì? Tôi không cần biết cô là minh tinh hay là ám tinh. Mau chóng dẫn ba cô đi đi, bằng không tôi sẽ nói với đạo diễn Tiền cấm sóng cô. Được thôi, tôi ngược lại muốn xem ai có bản lĩnh đó. Thật sự là định ăn vạ ở đây, không chịu đi đấy sao? Thật sự cho rằng thôn chúng tôi không có ai chắc? Con trai, gọi hết đám bạn của con đến đây, đuổi bọn họ đi. Xem ra sự ngu muội vô tri của các người đã ăn sâu vào tận xương tủy rồi. Đã không biết hối cải như vậy, còn dám ở đây mà ăn nói ngông cuồng. Alo, ở đây có mấy người phụ nữ đến nhà chúng tôi gây sự. Mau gọi người đến đây, càng đông càng tốt. Nhanh lên. Tôi nói cho các người biết, ba tôi ở Giang Đô, thậm chí là toàn bộ đại hạ, đều là nhân vật số 1 số 2. Hôm nay các người đắc tội với ông ấy, đừng hòng ai sống yên ổn. Nhóc con, điều kiện để cô mạnh miệng là cô phải có bản lĩnh thật sự. Một đứa con gái hoang không có bản lĩnh như cô vanh váo cái gì chứ? Đúng đấy, bây giờ là xã hội pháp trị, các người đừng hòng nghĩ đến việc trả thù. Ba, hai cái thứ xấu xí này, những người kêu gào ồn ào kia là ai vậy? Bọn họ là chú của con. Đây là chú ba của con, đây là chú hai của con, đều là anh em ruột của ba con. Anh em ruột? Cháu thấy là hai tên rác rưởi mà thôi.
Đúng vậy, người nhân hậu như ba, sao lại có thể có những người anh em độc ác như vậy chứ? Còn nhãi danh, thái độ của cô là cái gì đấy? Một chút gia giáo cũng không có. Anh hai, anh xem đi, ba thế nào thì sẽ dạy dỗ ra đứa con gái hoang như thế. Đi đến đâu cũng làm mất mặt nhà họ Thẩm. Các người chê nghèo yêu giàu, không màng tình thân, ức hiếp ba tôi. Tôi thấy những người mất mặt là các người mới đúng. Còn nhãi danh cũng lanh lợi đấy nhỉ. Tôi nói cho cô biết, thím của cô là người của nhà nước đấy. Hôm nay nếu cô dám ở đây làm ra chuyện gì quá đáng, pháp luật sẽ không tha cho cô đâu. Pháp luật luôn công bằng, phán xét đúng sai. Hôm nay tôi không phạm pháp, cũng phải khiến các người trả giá. Các người thật là ngang ngược. Vừa vào cửa đã đẩy người rồi, đủ để đối mặt với cảnh sát rồi đấy. Thật sao? Nhưng mà trước khi tôi vào, những gì tôi thấy là các người muốn vây ba tôi. Chúng tôi đây là phòng vệ chính đáng. Đầu tiên là cái ông ba nghèo của cô thấy chúng tôi sống tốt hơn ông ta, ghen tị với chúng tôi, nên mới nghĩ đến chuyện giả làm đại gia để lừa gạt bà nội. Ông ta chính là một tên lừa đảo chính hiệu. Chúng tôi đánh một tên lừa đảo thì sao? Mày dám nói ba tao là lừa đảo? Tin hay không tao tát miệng mày. Ông ta chính là lừa đảo. Tất cả mọi người đều thấy rồi, ông ta đang nói dối. Mày nói bậy, còn không biết hối cải. Vậy thì ta sẽ cho ngươi ra đi một cách rõ ràng. Ngươi xem, ống tiêm phục hồi nhan sắc này, cha ngươi nói là ông ta tặng. Không sai, đây là ta vì cha ta chuẩn bị quà mừng. Ngươi thật đúng là giống cha ngươi, đồ vô liêm sỉ. Ngươi có biết Hạ viện Khoa học là một sự tồn tại như thế nào không? Ngươi dám mạo nhận là quà mừng của ông ta. Hạ viện Khoa học? Sao hả? Sợ rồi chứ? Ta đã nói rồi mà, cái nhà này đúng là lũ người chưa thấy qua thế giới. Vừa nghe đến Hạ viện Khoa học đã sợ đến tè ra quần rồi. Sao ta lại không biết? Ai dám đem Hạ viện Khoa học sản phẩm mới nghiên cứu ra tặng cho người khác chứ? Bởi vì con trai ta vừa mới thông qua kỳ thi phỏng vấn của Hạ viện Khoa học. Hạ viện Khoa học gửi quà đến xem như quà gặp mặt. Hạ viện Khoa học tặng cho nhân viên mới vào quà gặp mặt. Sao ta lại không biết? Tiếp tục giả bộ đi. Viện Khoa học là viện nghiên cứu cấp bậc cỡ nào? Làm chuyện gì cần phải báo cáo với loại tiểu nha đầu như ngươi sao? Ngươi trẻ tuổi, đừng quá coi trọng bản thân. Ta nói cho ngươi biết, đây chính là Hạ viện Khoa học bằng sáng chế sản phẩm của thầy Lý. Ông ấy vì thưởng thức ta nên đặc biệt cho ta làm quà gặp mặt. Vừa hay nhà mới của bà nội sửa xong, tiện thể mang qua cho ta luôn. Con trai nó chỉ là đứa trồng rau thôi, tầng lớp dưới đáy xã hội. Con nói mấy thứ này nó nghe không hiểu đâu. Cái gì? Trồng rau? Vậy ta nhắc đến tên của thầy Lý nhà ta, không dọa cho người vỡ mật chứ? Ta biết rồi, ngươi nói là lão già Lý Trấn Dũng đó chứ gì? Láo xược, ngươi dám nhắc đến tên thầy Lý của ta? Ngươi không muốn sống nữa sao? Đứa ngốc này bị người ta lừa rồi, còn giúp người ta đếm tiền. Lý Trấn Dũng chỉ là nhân viên của trung tâm ươm giống Hạ viện Khoa học. Nói trắng ra, ông ta mới là người vì Hạ viện Khoa học trồng trọt đó. Ngươi nói bậy. Ông ta mới là người nắm giữ bằng sáng chế. Bằng sáng chế này của ta từ đầu đến cuối đều là do ta nghiên cứu phát triển, cùng ông ta không hề có bất kỳ quan hệ nào. Ngươi thấy chưa? Nó còn ở đó mà giả bộ kia. Đúng là theo thằng cha lừa đảo, chẳng học được điều gì tốt. Đồ trồng rau. Vậy cửa lớn của Hạ viện Khoa học mở ở hướng nào? Ngươi biết không? Ngươi đừng nói. Kỹ thuật nói dối của ngươi so với cha ngươi còn bình tĩnh hơn nhiều. Không tin ngươi có thể gọi điện thoại đi hỏi thử xem. Lý Trấn Dũng có khi ngay cả nguyên vật liệu cơ bản nhất của dự án là gì cũng không biết. Nói như thể ngươi biết vậy. Ta đương nhiên biết. Dai dai, ăn nói phải cẩn thận đó. Đây là cơ mật, tuyệt đối không được để lộ ra ngoài. Ba, con biết rồi. Hai cha con nhà này còn bịa đặt nữa chứ? Cơ mật gì chứ? Các người toàn là dối trá, bịa không nổi nữa rồi chứ gì. Tự mình tìm lý do cho mình. Sao cô rảnh rỗi gọi điện thoại cho tôi thế? Cô xem, tôi đang kiểm tra tình hình sinh trưởng của cây non đây này. Lão Lý, có phải ông tuyển một nhân viên mới tên là Thẩm Dương không? Đúng, cái thằng Thẩm Dương đó là đứa trẻ lớn lên ở nông thôn, là tôi đặc biệt tuyển về để trồng trọt đấy. Có phải là xảy ra vấn đề gì không? Viện trưởng Thẩm, viện trưởng Thẩm, tôi đã gặp Thẩm Dương rồi. Hắn ta phẩm hạnh bại hoại, không thích hợp vào làm việc ở Hạ viện Khoa học.
Tôi biết rồi, tôi sẽ sa thải hắn ngay. Còn cả anh nữa, không có chí tiến thủ, lợi dụng bằng sáng chế của người khác, lừa gạt tiền bạc. Viện trưởng Thẩm, tôi sai rồi. Cô cho tôi thêm một cơ hội nữa đi. Viện trưởng, cô là viện trưởng Hạ viện Khoa học. Không sai, tôi chỉ coi trọng phẩm hạnh. Phẩm hạnh không tốt thì làm bất cứ việc gì cũng sẽ không có kết quả tốt đẹp. Viện trưởng, tôi vô ý mạo phạm. Cô đại phát từ bi. Tôi là em trai của cô đó. Tiểu Dương, cháu căng thẳng cái gì? Cô ta tùy tiện gọi một cuộc điện thoại liền chứng minh cô ta là viện trưởng Hạ viện Khoa học rồi. Bác Hai, người trong video đó là thầy Lý đó. Cháu đừng quên, con gái thứ hai của Thẩm Quốc Lương là một diễn viên. Nó tùy tiện tìm một người đến hóa trang diễn kịch mà thôi. Đúng đó Tiểu Dương, con còn chưa nhận được thông báo thôi việc của Hạ viện Khoa học. Con đừng để con nhỏ đó lừa gạt. Hết cả hồn. Con quên mất cả nhà bọn họ là cái nòi lừa đảo, suýt chút nữa bị bọn họ lừa rồi. Đúng rồi, tôi suýt chút nữa quên mất. Việc đi hay ở của nhân viên Hạ viện Khoa học cần nhà tài trợ lớn nhất tiến hành phê duyệt. Dối trá chung quy vẫn là dối trá. Xem lát nữa cô còn diễn thế nào. Ba xem trên điện thoại của ba xem có phải có phê duyệt của Hạ viện Khoa học không? Lần này xem cô còn tiếp tục diễn thế nào. Chuyện này chắc 8 phần là muốn trốn đây mà. Muộn rồi, e rằng cái mạng và cái mặt của anh đều phải vứt ở đây thôi. Thẩm Dương, tôi là người của bộ phận nhân sự Hạ viện Khoa học. Thông báo anh không thông qua khảo hạch, không cần đến đi làm nữa. Cái gì? Sao thế con trai? Xong rồi. Hết rồi, làm sao vậy? Đều tại các người cả. Còn bị Hạ viện Khoa học đuổi việc rồi. Cái gì? Chuyện này là thật. Con gái út của Thẩm Quốc Lương này thật sự là viện trưởng Hạ viện Khoa học. Viện trưởng trẻ tuổi như vậy chưa từng nghe thấy bao giờ. Hay thật. Em trai, các người đều bị bọn họ lừa bời trò lừa vụng về. Nhân sự đều gọi điện thoại đến rồi, còn có thể là giả sao? Mấy người như bọn họ sống bằng nghề lừa đảo, sao có thể trắng trợn lừa gạt như vậy? Chắc chắn có đồng bọn đứng sau. Thật là nói bậy nói bạ. Sao vậy, lại bị tôi nói trúng rồi, sợ rồi. Các người chẳng qua chỉ là một băng nhóm lừa đảo do ông cầm đầu mà thôi. Đầu tiên là giả làm thầy giáo của Tiểu Dương, gọi điện thoại cho hắn, sau đó lại mời thêm viện trợ. Giả làm bộ phận nhân sự của Hạ viện Khoa học, gọi điện thoại cho Tiểu Dương để xác nhận. Còn có thể có kiểu thao tác này nữa sao? Chiêu trò lừa đảo của các người tạo thành một vòng khép kín hoàn hảo. Nhưng mấy trò vặt vãnh của các người có thể lừa được người khác, nhưng không lừa được tôi đâu. Cô thấy thế nào? Đều là người thông minh cả. Sao trong đầu lại toàn là hồ dán thế hả? Tùy cô nói thế nào cũng được, dù sao tôi cũng sẽ không tin đâu. Gần đây đạo diễn Tiền vừa hay khai thác một dự án phim mới, nói về các thủ đoạn đối phó với lừa đảo. Tôi đã nghiên cứu rồi. Không ngờ cô lại vừa hay đâm đầu vào họng súng. Người cô nói hẳn là đạo diễn Tiền đã tặng cô chiếc viễn dương số không đúng chứ? Suýt nữa thì quên mất, cô là minh tinh mà. Cô cũng quen đạo diễn Tiền. Bây giờ tôi muốn xem cô định lừa tôi thế nào. Tôi không cần thiết phải lừa cô. Đúng vậy, vẫn là con gái tôi lợi hại. Xem kìa, bọn họ nhận thua rồi. Đúng vậy, tôi khuyên các người giữ vững tâm lý nhé. Lát nữa, ngàn vạn lần đừng có sụp đổ đấy. Đều là cáo già ngàn năm, cô giở trò với tôi làm gì? Cô cứ nói tiếp đi, tôi xem cô còn muốn giở trò gì nữa. Tôi đây, chỉ hỏi cô một câu đơn giản thôi. Cô quen đạo diễn Tiền bao lâu rồi? 1 tháng. Vậy cô có biết giá trị của viễn dương số 00? Đương nhiên rồi. Viễn dương số 0 là đạo cụ quan trọng trong dự án phim mới hiện tại của đạo diễn Tiền. Nghe nói trên toàn cầu chỉ phát hành có hạn, giá trị không nhỏ. Vậy cô dựa vào đâu mà cảm thấy trong khoảng thời gian quen biết ngắn ngủi như vậy, anh ta sẽ tặng cô món đồ có giá trị lớn như vậy? Đương nhiên là do năng lực của tôi xuất chúng rồi. Rốt cuộc là do năng lực của cô xuất sắc, hay là do da thịt thơm tho? Cô, Thẩm Giai Hân, cô có ý gì? Không có ý gì cả. Tôi chỉ là vừa hay nghe được một vài tin đồn tình ái của đạo diễn Tiền, không ngờ lại gặp được người thật ở đây. Cô đang ăn nói hàm hồ, cẩn thận bị mắng lên hot rất đấy. Nếu những gì tôi nói là sai, vậy thì cô hoảng sợ cái gì? Hạ hạ, ý cô ta là gì? Con và cái gã đạo diễn Tiền đó. Ba đừng nghe con nhỏ này nói bậy bạ. Đồ cái thứ không biết xấu hổ. Mày làm cái mặt mo của tao mất hết thể diện rồi.
Ba, sao ba đánh con? Đồ không có liêm sỉ. Tao đánh mày còn nhẹ đấy. Mấy người đều bị nó lừa rồi. Nó là diễn viên. Nó diễn kịch giỏi nhất đấy. Thẩm Hạ Hạ, tao đã nói rồi. Cái giới này của chúng ta không phải là nơi mà loại người không có tiền bạc và chỗ dựa như mày có thể bước chân vào đâu. Những chuyện mày làm rồi sẽ có ngày bị mọi người biết thôi. Bị mọi người cười chê thì sao chứ? Cô làm diễn viên cũng giống như tôi thôi. Xin lỗi nha, tôi khác cô lắm. Tôi đây là có vốn mang vào đó. Mà nguồn vốn hùng mạnh sau lưng tôi chính là ba tôi, Thẩm Quốc Lương. Cái gì? Ba mày chỉ là một tên lừa đảo nhặt rác thôi. Tính là cái thá gì mà vốn mày xạo sự. Đạo diễn Tiền ra lệnh đình chỉ quay phim của tập đoàn Viễn Dương. Tôi muốn xây dựng lại đội ngũ quay phim. Tại sao vậy? Dự án đang tiến triển rất thuận lợi mà. Tôi hỏi anh, có phải gần đây anh mới nhận một trợ lý mới tên là Thẩm Hạ Hạ không? Hình như là có người đó. Trợ lý của tôi nhiều quá, tôi không nhớ hết được. Chính là cái cô mà anh tặng du thuyền Viễn Dương số 0 đó. Cái gì? Cô ta đang mơ mộng cái gì vậy? Viễn Dương số 0 là du thuyền của tôi. Sao tôi có thể đem tặng cho người khác được chứ? Tên là Thẩm Hạ Hạ phải không? Cô yên tâm, tôi lập tức cho cô ta cuốn gói ngay. Vẫn là đạo diễn Tiền biết làm việc. Vậy tôi không làm phiền anh nữa. Mọi người cứ tiếp tục quay phim đi. Dự án Viễn Dương này là do tôi toàn quyền đầu tư quay đó. Đạo diễn có nổi tiếng đến đâu, trước mặt tư bản cũng chẳng đáng là gì. Sao, cô nghĩ đạo diễn Tiền cũng là người do tôi mời diễn xuất sao? Đúng là diễn viên có khác. Con xem, vừa nãy cô ta diễn cứ như thật ấy. Chẳng lẽ giống như vừa nãy đều là tìm người đóng giả sao? Đạo diễn Tiền rõ ràng đã nói tôi có năng lực. Anh ấy nói tôi là một trong những trợ lý giỏi nhất của anh ấy. Cô đúng là ngốc mà. Bị người ta lừa mất thân rồi, còn nhớ đến cái tốt của người ta. Ba ơi, phải làm sao đây? Con bị phòng sát rồi. Hạ Hạ, con đừng sợ. Chắc chắn là vừa nãy cô ta đã bàn bạc với đạo diễn Tiền rồi. Đạo diễn Tiền coi trọng năng lực của con như vậy, sao có thể không tin con chứ? Đúng đó chị. Chị không phải nói là bọn họ có cả một đội đang lừa người sao? Chị mau gọi cho đạo diễn Tiền, gọi điện thoại xác nhận lại đi. Xác nhận cái giám ấy? Mặt của đạo diễn Tiền tôi đâu phải là không biết, chính là anh ta. Cái gì? Thẩm Giai Hân, rốt cuộc cô đã nói gì với đạo diễn Tiền mà khiến anh ấy nói không quen tôi? Tôi đã nói hết rồi. Việc quay phim của tập đoàn Viễn Dương là do tôi toàn quyền đầu tư. Nếu tôi ra lệnh dừng lại, anh ta một xu cũng không nhận được. Cô cảm thấy trước mặt tư bản anh ta sẽ chọn cô sao? Thằng hai, cậu chỉ là làm ăn nhỏ thôi, sao có thể biết được sự hung hiểm của giới danh lợi này chứ? Các người đúng là không tự lượng sức mình. Xong hết rồi. Ba còn trông chờ sau khi con thành danh sẽ đưa ba và mẹ con lên hương phát đạt. Bây giờ thì tốt rồi, con bị toàn ngành phong sát. Tôi cũng hết hy vọng rồi. Không đúng mà anh hai. Bây giờ AI phát triển như vậy, chắc chắn là bọn họ đã thay đổi khuôn mặt trong video rồi. Đúng vậy, sao con lại không nghĩ ra nhỉ? Đạo diễn Tiền nổi tiếng như vậy trong giới, chắc chắn là cô sợ đắc tội với anh ta, nên là dùng video giả để lừa tôi. Cô đúng là ngu ngốc mà. Vậy sao? Tôi sẽ gọi điện thoại cho đạo diễn Tiền ngay đây, để anh ta vạch trần bộ mặt thật của cô. Đúng là kẻ ngốc, đều muốn tự chứng minh sự ngu ngốc của mình. Được rồi, Thẩm Quốc Lương, anh làm đủ chưa? Anh nhất định phải làm cho cái nhà này đến mức mọi người đều sống không nổi, anh mới chịu bỏ qua sao? Mẹ, con không muốn phá hỏng cuộc sống của bất kỳ ai. Là bọn họ ép người quá đáng trước. Tôi không cần biết hai đứa con gái hoang này nói là thật hay giả. Hôm nay các người mau cút hết cho tôi. Tôi nghe nói có người gây sự ở nhà họ Thẩm. Ai to gan như vậy chứ? Chính là 4 người này ở trước cửa nhà tôi, nói năng lung tung. Thật sao? Còn có người dám chọc giận Đông ca không vui. Có phải là chán sống không? Các người chẳng phải là dựa vào đông người sao? Bây giờ người của tôi cũng đến rồi. Tôi xem các người lừa đảo thế nào. Bao vây chúng cho tôi. Các người muốn làm gì? Sao? Sợ rồi. Sợ là đúng rồi. Tuổi còn nhỏ không lo học hành, muốn chơi trò xã hội đen với tôi sao? Bác cả, đây đều là bạn bè của cháu. Chúng cháu là người đứng đắn. Ăn mặc như thế này, cháu dám nói là người đứng đắn sao? Quản thật rộng. Bọn họ chẳng qua là không quen nhìn các người lừa đảo, nên đến giúp một tay thôi. Với thân phận của tôi, sao có thể đối đầu với loại rác rưởi như ông chứ? Thật là hết thuốc chữa.
Mày lại đi cùng với đám côn đồ này. Anh là thân phận gì? Mày nói ai là côn đồ hả? Đừng so đo với bọn họ. Nhỡ đâu bọn họ chó cùng rứt dậu. Người thật thà như chúng tôi còn không dễ bị ức hiếp sao? Đông ca nể mặt các người đấy. Đừng có được voi đòi tiên. Tôi ngược lại muốn biết anh là cái loại thân phận gì. Để cho cô biết thân phận con trai tôi cũng không có gì. Chỉ là cô đứng cho vững vào. Đừng có mà sợ đấy. Nghe cho kỹ đây. Đông đông nhà chúng tôi đi du học 3 năm, học về quản lý tài chính. Bây giờ tự mở công ty rồi, làm ông chủ rồi. Cũng coi như là doanh nhân trẻ tuổi. Gần đây đã hợp tác với Giang Đô Quốc tế. Đã bàn thành hợp tác, nhất định sẽ phất lên thôi. Giang Đô Quốc tế, các người chắc chắn nghe qua rồi chứ. Chỉ bằng loại ba của cô, vừa rồi còn mạo danh là sếp lớn tập đoàn Giang Đô Quốc tế. Nói ra ngoài không làm người ta cười ngất sao? Lưu tổng của Giang Đô Quốc tế, khoản đông đông nhà chúng tôi là thiên tài kinh doanh, là ông trời đút cơm cho ăn đấy. Nếu không phải mấy người trở về lừa đảo, cả đời này các người cũng không thấy được người có thân phận như vậy đâu. Ba, chú ba, nói với bọn họ làm gì? Bọn họ có hiểu đâu. Bọn họ với con chênh lệch lớn bao nhiêu? Không, tôi hiểu, tôi quá hiểu ấy chứ. Lưu tổng trong miệng các người chính là người phụ trách chi nhánh Lăng Kiều, Lưu Hải Thiên. Vậy mà còn biết Lưu tổng cơ đấy. Biết một chút. Lần này tôi được hợp tác với Giang Đô Quốc tế sẽ khiến công ty của tôi một bước lên trời. Ngay cả người phụ trách của chi nhánh Lăng Kiều cũng sẽ phải nể tôi vài phần. Tương lai cái vị tổng giám đốc Giang Đô Quốc tế kia còn phải đích thân tiếp đón tôi đấy. Cô cười cái gì? Tôi chỉ cười cậu ngây thơ đáng yêu. Khoảng cách giữa loại người như cô và tôi, cô sẽ không hiểu đâu. Cậu nói không sai, nhưng tôi muốn nói cho cậu biết, hợp tác của cậu sắp sửa tan tành rồi đấy. Cô lừa đảo không được, bắt đầu nguyền rủa tôi đấy hả? Ảo tưởng của cô sẽ không thành hiện thực đâu. Cái tên Lưu Hải Thiên này là tôi giới thiệu cho Đông Đông đấy. Quan hệ của chúng tôi khăng khít lắm đấy. Thật sao? Nếu không thì sao Lưu Hải Thiên có thể đem quả kim đào quý giá như vậy đem làm lễ hợp tác mà tặng chứ? Ông nói cái này là Lưu Hải Thiên tặng cho ông làm lễ hợp tác. Đương nhiên tôi lại đem cái lễ vật này tặng lại cho bà nội để làm quà mừng tân gia. Thật là không biết xấu hổ. Tôi thấy kẻ trơ trẽn là các người, ba đứa cháu của tôi. Bọn nó vừa có tiền vừa có tài, mua cho tôi những món quà quý giá. Đó chỉ là chuyện nhẹ nhàng, không giống như các người chỉ biết đi tay không mà đến đây làm loạn, cái gì cũng không mua cho tôi. Ba ơi, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Ba mừng rỡ vui vẻ cầm lấy nhân sâm mà em gái con tặng cho ba để chúc mừng bà nội. Nhưng bọn họ luôn cho rằng củ nhân sâm đó là giả. Củ nhân sâm đó là do con tự tay hái ở viện nghiên cứu, quý giá vô cùng. Sao có thể là giả được? Là đám bọn họ không biết hàng. Tiếp theo các con mang lễ vật đến. Ba đứa trẻ đó lại nói 3 phần quà mừng này là của chúng nó. Ba muốn giải thích, chúng căn bản không cho ba cơ hội, ngược lại còn nói ba toàn nói dối, là một đồ lừa đảo. Ra là vậy. Được rồi anh cả, đừng diễn nữa. Tình cảnh của anh tôi hiểu rõ lắm. Lúc trước anh nhận nuôi 3 đứa trẻ hoang này để nuôi sống chúng. Bản thân anh còn ăn không đủ no, vợ bỏ theo người khác. Một mình anh mang theo 3 đứa con riêng, có thể nuôi dạy chúng thành người như thế nào? Đúng vậy. Con gái lớn của anh đó trời sinh tính thẳng như ruột ngựa, cũng không có công việc gì, suốt ngày lẽo đẽo theo sau mông anh. Con gái thứ hai của anh đó cũng không có tiền đi học, đưa đến trường nghệ thuật bị người ta bao nuôi, cũng có chút tiếng tăm. Thì sao chứ? Chẳng phải vẫn lẽo đẽo theo anh, ở đây lừa người xin ăn hay sao? Còn con gái út của anh rõ ràng là dân trồng trọt hôi hám, còn ở đây giả bộ là người của Hạ viện Khoa học, xây dựng hình tượng người có văn hóa. Bọn chúng căn bản là lừa đảo. Tôi xem như đã hiểu rõ rồi. Thẩm Quốc Lương, anh mãi mãi chỉ là một tên phế vật không có tiến bộ. Để lừa tôi, vừa thuê xe lại còn thuê diễn viên, còn giả vờ bản thân là một giám đốc chủ tịch gì đó, diễn cho tôi xem một màn kịch thật lớn. Anh tưởng rằng anh làm như vậy thì sẽ khiến tôi nể trọng anh sao? Anh đừng hòng. Có ai làm mẹ mà lại
Sỉ nhục con trai mình trước mặt bao nhiêu người như vậy không? Lũ các người tham giàu chơi nghèo như này, có tư cách gì mà sỉ nhục ba tôi? Các người không xong với tôi đâu. Được rồi. Các con, với tư cách là một người ba, hôm nay ba thật sự đã lĩnh giáo rồi. Với tư cách là một người con, hôm nay ba cũng mở mang tầm mắt rồi. Mẹ, con trai, ba, lần cuối con quỳ gối trước mẹ, lần cuối con dập đầu lại mẹ. Con gọi mẹ một tiếng. Con vốn dĩ nghĩ rằng đời sống của chúng ta sẽ tốt đẹp hơn. Con sẽ về thôn, ở bên cạnh mẹ để báo hiếu. Con cũng lo lắng thân phận của con, sợ bà con, sợ ba mẹ có khoảng cách không thoải mái, cho nên con mới đỗ xe ở bên ngoài, con tự mình đi vào. Nhưng con không ngờ rằng cái mà con phải đối mặt là sự bài xích của từng người một. Lăng nhục, chửi mắng, thậm chí là bị đánh. Chỉ vì con mặc đồ rách rưới, chỉ vì con trông có vẻ không có tiền sao? Mẹ thậm chí muốn đoạn tuyệt quan hệ mẹ con với con. Được, hôm nay con sẽ làm theo ý mẹ. Thẩm Quốc Lương, The film was translated cầm lấy cái thứ nhà quê này của anh đi. Ông, cái đồ vong ân bội nghĩa này, mày dám mắng tao, tôi mắng ông thì sao? Ông có biết không, giang đồ quốc tế, cái gọi là thân phận cấp cao của ông là ai cho ông? Lẽ nào là mày? Không phải là tôi, là ba tôi. Mày đừng có mơ mộng hão huyền nữa. Tao nói cho mày biết, dù có là ai cũng không thể nào là cái thằng nhặt rác này được. Thư ký Lâm đến. Anh Lưu, Lưu tổng, anh đến, sao không báo trước một tiếng? Cảm ơn anh Lưu đã tặng em món quà nha anh Lưu. Chủ tịch, tôi đến muộn, xin ngài thứ tội. Không sao, vừa hay tôi xem được một màn kịch hay. Còn không mau đi xử lý công việc của anh đi. Vâng, thư ký Lâm. Anh Lưu, lần trước chúng ta không phải đã nói chuyện rất vui vẻ sao? Sao hôm nay em cảm thấy như không quen biết vậy? Đúng vậy đó. Không phải anh vì muốn chiếu cố Đông Đông còn tặng cả kim đào nữa sao? Láo xược. Mày có tư cách gì mà nhận kim đào? Đó là lão chủ tịch giang đồ quốc tế tặng cho mẹ của ông ấy. Anh Lưu. Anh Lưu là để mày gọi sao? Lưu tổng, xin lỗi Lưu tổng. Anh đây là... Ý gì vậy hả anh? Bọn mày có mắt như mù, không biết chân long. Nếu không phải thư ký Lâm thông báo cho tôi, còn không biết bọn mày sẽ gây ra họa lớn đến mức nào nữa. Chúng tôi có làm gì đâu. Đúng vậy, chúng tôi có làm. Chuyện gì có lỗi với anh đâu. Chú ba, không phải chú nói chú và Lưu Hải Thiên rất thân sao? Láo xược. Tên của Lưu tổng là để mày gọi sao? Láo xược. Mày có biết người đang nói chuyện với mày là ai không? Cái con bé này chính là con gái của ông bác lừa đảo của tôi đấy. Gọi là Thẩm Giai Mẫn, cũng là một kẻ lừa đảo nhỏ. Nói cho anh biết, kẻ lừa đảo nhỏ trong miệng anh đây chính là tổng giám đốc đương nhiệm giang đô quốc tế chúng tôi, Thẩm tổng. Cái gì? Thẩm tổng của giang đô quốc tế? Lưu tổng, anh đừng để bọn họ lừa. Cả nhà bọn họ đều là kẻ lừa đảo chuyên nghiệp. Anh có biết không, xúc phạm Thẩm tổng, đơn đặt hàng của anh sẽ bị đình chỉ. Ba ơi, xong đời rồi. Sao vậy? Không liên lạc được với đạo diễn Tiền. Anh ta đã xóa phương thức liên lạc của con rồi. Lần này xong thật rồi. Sao lại như vậy? Lẽ nào những gì họ nói đều là sự thật? Vậy thì việc tôi vào làm ở Hạ viện Khoa học thì
Anh là Thẩm Dương phải không? Tôi đây. Tôi là cảnh sát. Anh có liên quan đến một vụ án trộm cắp bằng sáng chế. Cái gì? Bằng sáng chế của thầy Lý thật sự là lừa mà có được sao? Sao lại có thể là kết quả như vậy chứ? Rốt cuộc các người đã làm gì với cháu trai cháu gái của tôi? Tôi chỉ là đánh thức những giấc mộng đẹp của chúng mà thôi. Đúng là một lũ điên. Thẩm Quốc Lương, Vương Quế Phương, tôi rốt cuộc đã làm gì nên tội mà cậu lại đối xử với tôi như vậy? Tôi liều mạng với cậu. Tôi đã già bằng này rồi. Cái con bé danh con nhà mày, sao mày dám đánh tao? Tôi không cho phép bất cứ ai tổn hại đến chủ tịch Thẩm. Cái gì mà lão chủ tịch? Tôi dạy dỗ con trai tôi, liên quan gì đến cô? Còn nói tôi là con trai của bà. Bà đừng quên, bà đã đuổi tôi ra khỏi nhà rồi. Thư ký Lâm, tôi hơi mệt rồi. Dự án cải tạo nhà cũ vẫn là cho dừng lại đi. Đây là bản dự án cải tạo thôn cũ do Giang Đô Quốc tế toàn quyền phụ trách. Bên trong giới thiệu chi tiết thời gian và hiệu quả cải tạo. Ngôi làng này là thôn trọng điểm cải tạo, chỉ vì nơi này là quê hương của chủ tịch Thẩm. Mọi người mở to mắt ra nhìn cho rõ. Bên trong viết đầy nỗi nhớ của ngài đối với quê hương, đối với người thân. Vậy mà các người lại không biết liêm sỉ, tùy ý làm bậy, đã không biết cảm ơn. Vậy thì từ nay cho dừng lại, không thi công nữa. Những căn nhà đã xây xong, thu về tập đoàn hết. Cái gì? Các người muốn thu hồi nhà của chúng tôi sao? Tôi vất vả lắm mới mong chờ được ngày tốt đẹp, không thể cứ thế mà mất được. Nhà của chúng tôi mới xây được một nửa, không thể dừng lại được. Giải Mẫn, bà con trong làng cũng đều là bị lừa gạt cả thôi. Bọn họ vất vả lắm mới sắp sửa mong chờ được ngày tốt đẹp rồi. Cái ngày tốt đẹp này không thể nói mất là mất được. Ông cậu, cháu chỉ là giám đốc điều hành của Giang Đô Quốc tế. Chuyện này là do đích thân lão chủ tịch làm, cháu không có quyền quyết định. Lão chủ tịch Quốc Lương, con chính là cái người đứng sau, là nhân vật lớn lợi hại nhất. Nể mặt cậu một chút, không thể dừng được công trình của bà con đó. Cậu, bọn họ đối xử với con như thế nào? Chẳng lẽ cậu không thấy rõ hay sao? Cậu thấy rồi. Nhưng mà tôi hiểu rồi, đều là do anh em nhà họ Thẩm xúi giục, khiến chúng ta không nhìn rõ tấm lòng của anh cả nhà họ Thẩm. Có người không cho các người ở nhà mới, các người có nhịn được không? Không nhịn được. Bà con ơi, đều là tại bọn họ đánh cho tôi. Quốc Lương, con tha thứ cho họ đi. Không được đánh. Đừng đánh nữa, dừng tay. Đủ rồi. Các người đúng là lũ lươn lẹo. Ai có tiền thì bám lấy người đó, ai không được nữa. Ai hết thời rồi. Các người lên nhảy ra dẫm đạp người ta, cả ngày miệng nói đạo đức nhân nghĩa, thật ra là hành vi của tiểu nhân. Thẩm Quốc Lương tôi tham gia vào giới kinh doanh 20 năm, sóng to gió lớn nào tôi chưa từng thấy, lòng người hiểm ác đến mức nào tôi chưa từng gặp qua. Vậy mà hôm nay lại tin các người. Vậy mà lại tin các người có thể phân biệt được đâu là đúng, đâu là sai. Đến cả bản thân tôi cũng thấy thật nực cười. Chủ tịch Thẩm, chúng tôi sai rồi, là chúng tôi có mắt như mù. Ngài nhất định đừng chấp nhặt với chúng tôi. Chủ tịch Thẩm, chúng tôi sẽ không bao giờ dính vào chuyện nhà của các người nữa. Thôi đi, đừng nói nữa. Nỗi khổ của các người tôi biết. Yên tâm đi, dự án sẽ không dừng đâu. Các người vẫn có nhà đẹp để ở. Cảm ơn Chủ tịch Thẩm. Tôi không phải vì nghe các người nói một tiếng cảm ơn. Các người vẫn nên đi đi. Tôi không muốn nhìn thấy các người nữa. Chủ tịch Thẩm đã đồng ý xây nhà cho các người rồi, còn không mau đi đi. Bác cả, bác thật sự là chủ tịch của tập đoàn Giang Đô Quốc tế sao? Nói thừa. Nếu không thì tôi sẽ chạy đến đây để thu dọn tàn cuộc cho các người sao? Anh cả, sao anh không nói sớm chứ? Hóa ra là hiểu lầm. Tôi đã nói rồi. Các người tin không? Anh cả, sao lại thế này được? Anh xem chúng ta đều là anh em ruột thịt. Chúng em đùa với anh thôi. Đùa thôi sao? Nếu như tôi không có cái thân phận này, các người còn coi tôi là anh cả không? Có chứ, tất nhiên là có rồi. Mãi mãi là anh cả của chúng em. Ba, chúng ta vẫn nên đi thôi. Cái nhà này chẳng có gì đáng để lưu luyến nữa rồi. Phải đó ba, con đưa ba ra nước ngoài, chúng ta sống an nhàn thanh tịnh. Ba ơi, ba vẫn còn có chúng con mà. Được,
Các con gái, đi thôi. Người đâu, mang hết lễ vật đi, không được để lại thứ gì. Các người không được đi, đây là đồ của con trai tôi để lại, đều để lại hết cho tôi. Quốc Lương ơi, con trai lớn ngoan của mẹ. Mẹ đã lớn tuổi thế này rồi, con không thể làm mẹ đau lòng được. Sao con nhẫn tâm thế hả? Mau, mau xin lỗi anh cả con đi, quỳ xuống xin lỗi anh đi. Anh cả, chúng em sai rồi. Em không nên đùa với anh. Không, em không nên ức hiếp anh. Anh xem anh đã tha thứ cho những người dân làng đó rồi, anh còn có thể không tha thứ cho những người thân này sao? Thằng ba, đây là thái độ xin lỗi của cậu sao? Chính vì các người là người nhà của tôi nên tôi càng không thể tha thứ cho các người được. Bác cả, ba cháu không phải là người tốt. Bác có thể không tha thứ cho ông ấy, nhưng không thể không tha thứ cho cháu được. Chị là chị ruột của em. Chị là viện trưởng Hạ viện Khoa học đúng không? Đúng. Chị cũng biết Hạ viện Khoa học là viện nghiên cứu uy tín nhất đại hạ. Em học bao nhiêu năm như vậy chính là muốn làm việc ở đó. Em không thể không có công việc này được. Cậu phẩm hạnh bại hoại, tuyển cậu vào Hạ viện Khoa học chỉ làm nhục Hạ viện Khoa học thôi. Chị, chuyện giữa người thân chúng ta không có gì là không thể hóa giải được. Chị lại tha thứ cho em một lần đi. Tôi đã nói rồi, người đắc tội với ba tôi sẽ không tha cho một ai. Thằng hai, thằng ba, hôm nay anh cả là tôi chịu sự ức hiếp của các cậu. Tôi vốn định bỏ qua cho xong. Dù sao thì chúng ta là anh em ruột thịt. Anh cả, chúng ta là anh em ruột thịt mà. Anh đối xử với chúng em như vậy sẽ bị người ta chê cười đó. Chê cười? Tôi có thể trở về nhận người thân với các cậu, chẳng phải là một trò cười hay sao? Có phải các cậu cảm thấy thành tựu bây giờ của các cậu với sự nỗ lực của bản thân, tỷ lệ thuận với nhau là do tự các cậu cố gắng mà có được đúng không? Anh cả, ý của anh là gì vậy? Cậu còn dám hỏi? Cậu không có học thức. Chỉ bằng cậu, một người có trình độ văn hóa cấp 2, sao có thể vào được tập đoàn Giang Đô, trở thành một cấp cao của một chi nhánh chứ? Là tôi sớm đã đưa cậu vào tập đoàn, là do chính tay tôi phê duyệt mới để cho cậu ngồi lên cái vị trí cao cấp đó. Cậu dùng não mà suy nghĩ cho kỹ xem, cấp dưới của cậu tại sao lại coi thường cậu? Là bởi vì cậu căn bản không có một chút năng lực quyết sách nào. Thằng ba, đấy là chú sai rồi. Chú thì đúng sao? Thằng hai, dạo trước có phải chú nhận được một khoản đầu tư thần bí không? Đã cứu lấy việc làm ăn sắp thất bại của chú, có đúng không? Muốn biết ai cho chú không? Cũng là anh cả của chú đây. Còn cả ba đứa con của các chú nữa. Mắt cao tay thấp, chia nghèo thăm giàu. Nếu không phải có anh bao năm nay ở đằng sau thu dọn tàn cuộc cho chúng nó, thì bây giờ các người đã vào tù rồi. Anh cả, chúng em biết sai rồi. Bác cả, chúng cháu sai rồi. Chúng cháu sẽ sửa mà. Sửa? Giang sơn dễ đổi, bản tính khó rời. 20 năm trước các người đã như thế này rồi, bây giờ nói sửa muộn rồi. Hôm nay Thẩm Quốc Lương tôi bước ra khỏi cái nhà này thì sẽ không bao giờ quay lại nữa. Các người cũng đừng mong nhận được bất cứ hình thức trợ cấp nào. Thằng cả ơi, con không thể như vậy được. Tại mẹ không tốt, con không thể bỏ mặc mẹ con được. Thằng con trai lớn của bà đã sớm bị bóp mất mạng rồi, sao có thể là tôi được chứ? Từ nay về sau, Thẩm Quốc Lương tôi và các người không còn liên quan gì nữa.